Họ vừa muốn một thiết kế đỉnh cao, cái năng lực vận hành hoàn hảo, ý tưởng kinh ngạc mà chi phí lại rẻ. Thì đúng rồi, họ nói thiệt á, họ không có nói xạo đâu. Xin chào các bạn, mình là Hoàng Nguyên. Với 12 năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực truyền thông và quảng cáo tại cả hai phía công ty agency, tổ chức sự kiện và phía khách hàng doanh nghiệp, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những điều mà khách hàng thực sự muốn và những thứ họ ít khi nói với các bạn. Có bao giờ các bạn trải qua cái cảm giác như vậy chưa ta? Là sau khi các bạn đi nhận brief, đi họp với khách hàng về và team của bạn cảm thấy rất là hoang mang, không biết là khách hàng thực sự họ muốn cái gì. Họ vừa muốn một thiết kế đỉnh cao, một cái năng lực vận hành hoàn hảo, những cái ý tưởng kinh ngạc mà chi phí lại rẻ. Nếu như bạn đã từng có cái cảm giác đó thì cái video này là dành cho bạn. Đây sẽ là những thông tin cực kỳ hữu ích giúp bạn hiểu khách hàng nhiều hơn và từ đó sẽ gia tăng cái khả năng thắng thầu của bạn. Nào, các bạn sẵn sàng chưa? Bắt đầu nha! Khách hàng thường không hay nói với bạn những kiến thức cơ bản về công ty hoặc kiến thức chung trong ngành, bởi vì họ mặc định là bạn sẽ tự tìm hiểu, tự nghiên cứu những cái thông tin đấy trên website của công ty hoặc là trên Facebook fanpage chẳng hạn. Tuy nhiên có những thứ ẩn sâu bên dưới mà không có website nào thể hiện ra, ví dụ như là đặc thù văn hóa công ty nè, kiến thức hoặc thuật ngữ chung của ngành nè, hoặc là những điều mà họ kiêng kỵ. Chính vì vậy, nếu như họ không nói ra thì bạn phải là người chủ động hỏi những câu hỏi đấy. Đây sẽ là những cái thông tin rất giá trị cho bạn, giúp bạn gia tăng khả năng thắng thầu. Ủa, nghe có gì đó sai sai. Tại sao khách hàng đang đi briefing cho agency mà lại có một ý tưởng sẵn rồi là sao? Thật ra đôi khi nha, tại các doanh nghiệp khách hàng, trước khi mà thực hiện cái buổi briefing cho agency thì sẽ có một cái team phụ trách cái dự án đó. Thì thông thường họ sẽ có cái nhiệm vụ là định hướng cái ý tưởng, định hướng sẵn cái nội dung trước rồi. Theo mình, điều này vừa hay lại vừa dở. Hay ở chỗ nào? Đó là khách hàng họ sẽ biết chính xác họ muốn cái gì. Họ đã hình dung cái điều họ muốn ở trong đầu và cái brief của họ sẽ rất là rõ ràng và cụ thể. Như vậy nó sẽ dễ cho các bạn để đề xuất, đưa ra những giải pháp phù hợp. Tuy nhiên, cái dở là nó giới hạn sự sáng tạo của agency. Và rất nhiều công ty sự kiện, các bạn biết không, họ chỉ chăm tập trung đưa ra giải pháp giải quyết cái vấn đề mà khách hàng đưa ra mà thôi. Họ không nghĩ nhiều hơn, họ không tạo ra thêm nhiều giá trị, họ không cung cấp ra những cái giải pháp mà khách hàng chưa nghĩ tới. Cái này mình hay gọi là giá trị cộng thêm á. Cho nên tóm lại, nếu như bạn tham gia một buổi đấu thầu, một buổi pitching thì bạn cố gắng dò xét, cố gắng tìm hiểu xem là khách hàng họ đã có một cái ý tưởng nào đó neo ở trong đầu họ chưa. Nếu như có rồi mà bạn biết được cái chuyện đấy thì đó là một cái nền tảng rất có lợi để bạn đưa ra những cái giải pháp phù hợp, thậm chí là tốt hơn. Nhớ nha! Chín 90% khách hàng khi mà brief cho bạn dự án á, họ sẽ nói là tôi cần một cái kế hoạch hoàn hảo với một cái ý tưởng tuyệt vời cho một cái ngân sách giới hạn. Nếu mà bạn nghe cái câu đó thì đúng rồi, họ nói thiệt á, họ không có nói xạo đâu. Tuy nhiên, làm sao bạn biết được cái yếu tố nào là yếu tố mà họ ưu tiên nhiều hơn, ý tưởng hay là ngân sách hay là năng lực vận hành? Thì nếu mà bạn nhìn sâu vào trong cái dự án đó và đặt ra những cái câu hỏi á, thì bạn hoàn toàn có thể biết được đâu là yếu tố mà họ ưu tiên nhiều hơn trong một dự án. Mình sẽ chỉ các bạn những cái cách như sau. Bạn hãy đọc một cái dự án và xem cái loại hình dự án đó nó có đòi hỏi tính sáng tạo nhiều hay không, hay là nó là một dự án mang tính chất lặp đi lặp lại. Có những dự án với ngân sách rất lớn nhưng nó vẫn có thể là một dự án mà khách hàng đặt cái ưu tiên về chi phí nhiều hơn. Ví dụ, nếu như đó là những chuỗi kích hoạt thương hiệu hoặc là những cái chuỗi chương trình sampling sản phẩm diễn ra tại chuỗi siêu thị, hoặc là những cái hot show diễn ra tại nhiều tỉnh thành kéo dài trong nhiều tháng,
thì đó có thể là những dự án mà khách hàng họ tập trung vào cái năng lực vận hành và cái chi phí nhiều hơn. Nói như vậy không có nghĩa là họ không ưu tiên tính sáng tạo nha, nhưng mà theo mình á thì cái tỷ trọng quan tâm của họ sẽ nghiêng về chi phí và năng lực vận hành nhiều hơn. Tương tự với một cái dự án làm cái gala dinner hoặc là một cái tiệc lễ tuyên dương cuối năm thì có thể họ sẽ ưu tiên, thường họ sẽ ưu tiên về cái tính sáng tạo, cái độ creative nhiều hơn. Hoặc nếu như đó là một dự án về sự kiện thể thao cộng đồng tổ chức ngoài trời, cần phối hợp rất là nhiều cơ quan báo chí liên ngành, như vậy thì cái khả năng vận hành và cái năng lực làm việc với những cơ quan chính phủ mới là yếu tố ưu tiên hàng đầu. Đấy, bạn thấy không? Khi mà bạn nhìn sâu vào trong một cái dự án và đọc nó, bạn hoàn toàn có khả năng biết được cái dự án đó là họ ưu tiên về cái khía cạnh nào, ý tưởng hay là ngân sách hay là năng lực vận hành. Và nhờ đó sẽ giúp bạn thiết kế cái proposal, thiết kế cái bài thuyết trình nó phù hợp và giải quyết triệt để được cái nhu cầu trọng tâm của khách hàng. Ưu ái hay còn gọi là thiên vị một đối tác nào đó à? Đây là một cái chủ đề khá là nhạy cảm, sẽ không nhiều người nói với các bạn vấn đề này. Tuy nhiên thực tế thì nó vẫn diễn ra. Và điều quan trọng là cái cách phản ứng, cái cách xử lý của các bạn đối với vấn đề này. Thứ nhất, trong danh sách các cái đối tác được gọi tham gia một cuộc đấu thầu thì thông thường thực tế luôn luôn có một hoặc vài đơn vị nằm trong diện được ưu tiên hơn đối với khách hàng. Nhưng mà điều này thực sự hoàn toàn dễ hiểu, bởi vì có thể cái đơn vị đó đã làm việc với công ty khách hàng rất là nhiều lần rồi và họ đã có thời gian để chứng minh năng lực của họ. Họ đã chiếm trọn cái sự tin cậy của khách hàng qua những cái dự án thành công của họ trước đây. Và điều này là một điều hoàn toàn dễ hiểu. Thứ hai, nếu như bạn rơi vào cái trường hợp đó và biết rằng mình không phải là cái đơn vị mà được ưu ái nhiều hơn thì bạn cần phải xử lý và thể hiện cái thái độ như thế nào. Theo quan điểm cá nhân của mình nha, thì bạn hãy quên cái việc đó đi. Nếu như bạn biết rằng mình không phải là cái đơn vị được ưu ái nhiều nhất thì điều mà bạn cần làm là show your best. Hãy thể hiện tất cả những gì tinh túy nhất, những cái nỗ lực nhất, những cái năng lực tốt nhất, tối ưu nhất, những cái thế mạnh lớn nhất của bạn. Để làm gì? Thì đây là cơ hội giúp bạn chuyển hóa từ một đối tác không được ưu tiên trở thành một đối tác ưu tiên. Đây chính là những cơ hội để khắc phục cái định kiến trong đầu khách hàng. Đây chính là cơ hội ghi điểm của bạn. Nếu như lúc này bạn không làm một cái proposal chỉnh chu nhất, nếu như lúc này bạn không thể hiện cái năng lực tốt nhất của bạn thì còn lúc nào nữa? Đây là lúc để bạn chứng minh cho họ thấy bạn hoàn toàn đủ năng lực, đủ sự đam mê, đủ sự đầu tư vào trong dự án này, và họ hãy cân nhắc cho bạn một cơ hội. Có thể vì một vài lý do, vì chương trình quá gấp, vì cái ngân sách quá giới hạn thì họ sẽ vẫn ưu tiên cái đơn vị được ưu ái kia hơn. Nhưng chắc chắn với bạn, trong đầu khách hàng, trong tư duy của họ, cái nhìn của họ về bạn đã khác rồi, và bạn hoàn toàn mở ra những cái cơ hội lớn hơn trong tương lai. Chính vì vậy, đây là lời khuyên của mình. Hãy show your best, do your best. Có một vài công ty khách hàng khi mà brief dự án cho agency họ sẽ không nói hết 100% cái ngân sách mà họ có. Tức là với cả những dự án mà công khai ngân sách, thông thường họ sẽ chia sẻ khoảng 90 đến 95% cái ngân sách mà họ có mà thôi. Tại sao là như vậy? Bởi vì họ muốn save lại khoảng 5 đến 10% để làm backup cho những cái phát sinh của dự án. Tại sao lại có cái thói quen này? Thì nó cũng đến ngược lại từ một cái quan niệm huyền thoại rằng là các công ty sự kiện ấy, khi mà họ đề xuất ngân sách ví dụ khách hàng cho họ ngân sách là 10 đồng đi, hiếm khi nào mà họ đưa ra một cái đề xuất 10 đồng lắm. Họ luôn luôn tìm cách đưa ra một cái đề xuất là khoảng 10 đồng rưỡi hoặc là 11 đồng và nhiều cái lựa chọn optional, tức là anh thích thì anh chọn, còn không thì thôi. Mục đích của agency để làm cái gì? Thật ra là họ muốn push sale thôi, họ muốn upsell cái dự án nhiều hơn và đem lại những cái giá trị cộng thêm cho khách hàng, nhưng mà những cái giá trị đó thì phải mua thêm, nó là optional mà. Chính vì như vậy, công ty khách hàng trải qua nhiều lần như vậy rồi, họ có kinh nghiệm rồi thì họ thường save lại 5% backup, để khi mà công ty sự kiện đề xuất những cái phương án optional cao hơn thì họ sẽ dùng 5% backup đó để họ mua. Đấy, thì thực tế đây là cái cách phản ứng của hai bên lẫn nhau mà thôi.
khi bạn tham gia một cuộc họp hay một buổi briefing hoặc là một cuộc pitching đấu thầu thì hãy luôn luôn tìm hiểu xem ai là người có quyền quyết định lớn nhất ở trong phòng. Tất nhiên là nếu sau đó còn có những cấp bậc lãnh đạo cao hơn mà họ không tham gia cuộc họp thì bạn không thể biết được rồi. Nhưng mà trong cuộc họp nếu bạn đọc vị được bạn hoàn toàn có thể thấy được điều đó. Ai mới là người có quyền quyết định lớn nhất ở trong phòng. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái hệ thống cấp bậc, hệ thống chức danh của những người trong cuộc họp đấy, hoặc là cái cách mà họ nói chuyện với nhau, cách mà họ giới thiệu lẫn nhau, bạn sẽ biết ai là người có quyền quyết định cuối cùng. Thậm chí đôi khi trong một số cái dự án cái người có quyền quyết định cao nhất không phải là một người mà là nhiều người. Thì khi bạn biết được cái chuyện đấy mà bạn biết được cái chức danh phòng ban của người ta thì bạn sẽ có một cái chiến lược trình bày bài thuyết trình một cách hợp lý. Ví dụ nếu như người có quyền quyết định cuối cùng là một ông finance director thì cái bài thuyết trình và cái dự án của bạn cần show ra được cái năng lực lớn nhất, cốt lõi của bạn là quản trị dự án về mặt tài chính, cái cost per pack, cái chi phí trên đầu người, hiệu quả, hiệu suất công việc, cái khả năng return on investment lại như thế nào. Đó là những thông tin mà một ông financial director họ sẽ quan tâm nhiều hơn là ý tưởng, là concept. Nếu như người có quyền quyết định cuối cùng là một ông operation manager hay là một giám đốc quản lý rủi ro thì bạn cần show được cho họ thấy khả năng quản trị đám đông này, khả năng kiểm soát rủi ro, cháy nổ, nhìn thấy được những cái rủi ro hoặc là khả năng kiểm soát khủng hoảng chẳng hạn. Thì đó là những điều operation manager hoặc là giám đốc quản lý rủi ro người ta quan tâm. Vậy thì với việc đọc vị được cái điều đó và xác định được cái người đấy sẽ giúp các bạn thiết kế cái bài thuyết trình hợp lý với cách bạn tiếp cận vấn đề nó phù hợp, và nhờ đó tăng khả năng thắng thầu của bạn nhiều hơn. Vừa rồi là những điều mà không khách hàng nào họ nói với bạn đâu, dựa trên những kinh nghiệm làm việc thực tế của mình. Tuy nhiên, với những điều mà mình vừa chia sẻ, bạn hoàn toàn có thể thấy được những dấu chỉ, những dấu hiệu, từ đó giúp bạn nắm bắt được tâm lý khách hàng nhiều hơn. Bạn hiểu được điều mà thực sự họ quan tâm là cái gì, từ đó gia tăng cái khả năng thắng thầu của bạn. Mình hy vọng những thông tin này thực sự hữu ích cho các bạn. Chúc các bạn vui vẻ và có một cuộc đấu thầu thành công. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, hãy nhấn like và subscribe kênh của mình nha. Còn nếu như bạn không đồng ý với quan điểm của mình, hãy comment ở bên dưới. Chúc các bạn vui vẻ. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.